nhìn vào bầu trời của riêng ta, đoạn đường về nhà hóa cô liêng, dòng người vội vàng bước nhanh qua, người con đấy sao chẳng thấy một bài nhạc buồn biến cho ta, nỗi niềm còn lại với hương hoa. Bây giờ tôi mệt lắm, tôi muốn khóc thôi.